nhiều kinh nghiệm thiết thực trong công việc cũng như cuộc sống. Sang năm mới, tôi cùng toàn thể anh chị em trong dự án xin hứa sẽ nỗ lực hết mình để đem lại những dịch vụ tốt nhất cho khách hàng của chúng ta. Trước thềm năm mới, một lần nữa tôi xin gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến tất cả các anh chị em đồng nghiệp, chúc cho công ty VMC ngày càng phát triển và lớn mạnh. Nhân đây, tôi cũng hy vọng rằng năm mới sẽ mang đến thật nhiều an lành, may mắn cho những người thân của mình. Xin chúc mừng năm mới.